40 năm chúng ta yêu và sống, đã chọn tình phun ước mong tương lai. Biết bao nhiêu cam khổ quãng đường dài, vẫn hy vọng ngày mai đời tươi sáng. Bốn mươi năm biết bao là ngày tháng, kỷ niệm đời hai đứa đã cho nhau. Dẫu khó khăn chẳng có tiếng than nào làm lay động xôn xao lòng chung thủy. Anh thường khuyên em ơi đừng bi lụy, đất nước mới đổi thay. Quê hương ta cần xây đắp mỗi ngày, trong binh lửa có ai mà không rồi đau thương cũng qua đi, nhường chỗ cho niềm vui bên mái ấm gia đình. Bên con ngoan ba cô gái nhỏ xinh, thêm hy vọng niềm tin cho cuộc sống. Ba đứa con giờ không còn bé bỏng, hạnh phúc biết là bao. Có cháu yêu chăm học chẳng khi nào quên sao lãng lời khuyên răn của ngoài. Giờ anh đã ra đi và đi mãi, bỏ sau lưng kỷ niệm mình. Bốn mươi năm thật âm nghĩa âm tình,
sao anh nỡ bỏ gia đình anh hỡi. Anh ra đi về miền xa vời vời, những bóng hình anh vẫn mãi còn đây. Em sẽ thay anh tiếp tục vun đầy mái ấm đó trước đây mình mơ.